Chẳng ai muốn trầm cảm tới với mình cả, nhưng mà trầm cảm cũng không xấu. Nếu mà bạn thông minh, bạn tinh tế, bạn nhạy cảm, bạn luôn nỗ lực thì thậm chí khi đó bạn có khả năng bị trầm cảm nhiều hơn những cái người mà bình thường nữa. Bạn không có đơn độc, có tôi ở đây, tôi cũng đã từng bị trầm cảm, William cũng đã từng bị trầm cảm, và chúng ta hôm nay ở bên cạnh nhau, chúng ta hiểu biết hơn về nó. Hôm nay mà khi để chọn nói về đề tài này thì thực sự tôi vẫn chưa cảm thấy thực sự là bình an và thoải mái. Tôi vẫn rất là khó khăn khi để nói về nó. Tuy nhiên là có thể là số phận đã có một cái sự sắp đặt nào đó để cho tôi đã từng là người trầm cảm và đã từng gánh chịu những nỗi đau rất lớn khi mà có bạn thân của mình bị trầm cảm. Bản thân tôi thì cái ngày xưa khi mà tôi bị trầm cảm, tôi không biết gọi tên nó là trầm cảm, tôi chỉ biết là tôi rất là bị mất ngủ và mọi thứ trong nhà tôi nó cứ rối tinh lên. Tôi cảm thấy tôi không nuôi được con mà được tốt như theo tôi mong muốn. Chuyện trong gia đình thì rất là lộn xộn, và bạn thân tôi cũng có gặp một tình trạng y hệt. Thì chúng tôi cũng đều đã tới bác sĩ và đã uống thuốc ngủ. Tôi đã đi uống hết loại thuốc ngủ này đến loại thuốc ngủ khác, rồi còn đi châm cứu, rồi đi massage, tức là làm rất nhiều cách từ Tây y đến Đông y để mình ngủ lại được, nhưng mà vẫn rất là khó để ngủ. Và đến khi mà bạn tôi mất thì đúng cái khoảng khắc khi bạn tôi mất, tôi mới biết được đó là trầm cảm, và tôi mới hiểu rằng là trầm cảm có thể giết người nhanh hơn cả bệnh ung thư, nhanh hơn cả những cái dịch bệnh mà bây giờ mình đang rất là lo lắng. Và đó là cái mà là một cái cú hích làm cho tôi bắt đầu, từ đó là tôi bắt đầu phải tìm hiểu nhiều hơn về tâm lý, và tôi mới biết rằng là hơn mọi những cái đau chân, đau tay, đau tim, đau thận thì cái tâm lý có thể là làm ảnh hưởng đến sức khỏe người ta nhiều nhất. Rất là may mắn, rất là cảm ơn William đã cho tôi một cuộc hẹn. William là chuyên gia về giáo dục cảm xúc và NLP. William sẽ cùng với tôi giải đáp cho các bạn biết là những cái biểu hiện như thế nào là trầm cảm và những cái cách ứng xử nếu mà mình hoặc là gia đình mình bị trầm cảm, và cái khi nào là đã tới cái mức độ mình cần phải được giúp đỡ và can thiệp. So one of the symptoms is, as you've experienced, sleeplessness, but it doesn't have to be expressed that way. And that's another symptom of depression, is that lack of energy. You just feel like, oh, I have no energy, you have no enthusiasm for anything. And so that's another common symptom, is that people lose interest. They lose interest in their friends, in their family. They start to disconnect. They don't make those contacts, those connections with people. And they lose interest in activity, things that they normally would enjoy. Going out and doing sports or exercising, reading books, seeing movies, whatever previously were interesting activities for them. Now, all of a sudden, they're boring. They find there's nothing exciting about doing them anymore. And they just lose interest in all the activities of life. Of course, a very common problem with depression is that you have very negative thoughts, right? Negative thoughts that range from feeling worthless and hopeless, feelings of helplessness, that you're a victim and you can't do anything to make your life better. These are prolonged feelings. And also, of course, thoughts of death. Of course, suicide, you mentioned that we have a lot of Vietnamese who suffer from depression, and some take that ultimate step. 36,000 to 40,000 Vietnamese every year commit suicide. So these thoughts of suicide need to be taken seriously. And certainly a good majority of the people who commit suicide are suffering from depression. So these are the basic symptoms, but there are other symptoms as well, because the symptoms show up differently for different people. One of the things that people often struggle with is concentrating on what they're doing. So
if they're students in school, then now they have a lot of trouble focusing on their studies. If they're in the workforce, they now have a lot of trouble on focusing on their career or on their work. They're really easily distracted, and they feel anxious and stressed a lot of the time. So these are some of the common symptoms of depression. And the Canadian Medical Association, the country where I come from, the Medical Association recommends that if you are feeling multiple symptoms, if you're experiencing multiple symptoms, and this is happening over a period of 2 weeks or longer, you should be seeking some sort of medical advice, because the chances are very good that if you're experiencing this and it's happening with a longer period than a couple of weeks, chances are you have depression. Cho đến tận lúc này tôi vẫn cảm thấy rất là khó tha thứ cho cái sự thiếu hiểu biết của mình. Bởi vì lúc đó tôi chỉ gọi đó là sự nóng tính. Tôi chỉ biết đó là nóng tính thôi, chứ tôi không biết đó là những cái tiếng kêu cứu của chị bạn tôi. Tôi vẫn còn nhớ như in cái thời gian đó là con của chị bạn tôi là bị tiêu chảy, là chỉ là một cái bệnh của rối loạn tiêu hóa thôi, nhưng mà tất cả mọi người đều biết, và tất cả mọi người trong họ hàng đó đều xuống vào để cứu chữa cho bé, nào là cho bé uống thuốc này, rồi nấu cháo cho bé. Tuy nhiên ngay bên cạnh bé là một người mẹ đã trầm cảm ở mức độ gần tử vong rồi, nhưng mà không hay nhận ra. Và đến khi bạn của tôi mất thì tôi mới biết đó là mình đã như thể là bị điếc. Mình đã bị điếc trước những tín hiệu kêu cứu của một người thân của mình. Tôi cái nỗi đau này nó rất là đau, đến mức độ mà cho đến tận bây giờ đã 7 năm rồi sau cái ngày đó. Nhưng mà khi đạp xe trên đường, có những lúc mà tôi phải ngừng xe lại để thở. Và tôi muốn là không một ai rơi vào tình cảnh như mình nữa, không bị điếc trước những tiếng kêu cứu của bạn mình, của người thân mình.